Ok, hello anh em nha. Thì đây là con Run 60V3 bộ lòng tớp rê nha anh em. Đấy thì con này mình không rành lắm, mình nhờ anh Văn anh Nguyễn ở ngoài Đà Nẵng build cho mình nha anh em, cho nên là ok, mình chỉ nói ngắn gọn thôi. Bộ lòng tớp rê, bộ khung cái cây anh em là của Run 60V3. Đấy mình order anh Văn anh làm và mình ghép vào cái cây này. Ok, chỉ ngắn gọn vậy thôi anh em. Bây giờ sao test nha anh em.